bới này dưỡng lệ. Có anh đây làng sĩ lưu bình, nghe được em mình bái tỏ vinh quy, đánh dội đến đây thầu bạn chúc mừng. Bờ mắt rừng rừng tuôn đôi dòng lệ, khen cho dương lễ công tội danh thành, không bỏ công đèn sách học thành, lại đảo kinh thành thi độ tham qua. Áo mạo xinh xó về đây trăng nhầm, chốn vinh chung sau cửa đóng thẹn cài. Hãy cho ta đây là kẻ ăn mày, ta cách bao ngày hiền lễ đã đổi thay. Quá đắng cay cho tình bè bạn, dương lễ ơi mi đừng nên ngạo mạn. Bữa ăn mi ban cà thiểu cơm hầm, ta đây không thèm dù đủ thịt có đầy mâm. Núi mi bao năm ao gấm hồ cùng, tặng mi mi tu thịt trù thịt dê. Ta đổ mâm cơm ta lập lời thề, sẽ cùng dương lễ mỗi ngộ về sau. Quay về với vợ hiền quan cấm ngày xưa, kẻ rước người đưa ngựa xe giống lòng, lòng ta mở rộng chờ gặp hiền thê. Kìa sao từ bề giờ đây vắng lặng, nơi chốn loan phòng bụi bám nhận dân. Ba năm chồng vợ không thể thành thân, ta sẽ tìm em cháu long hiền phù. Những trước tiên ta tìm tới kẻ thù, hỏi thăm dương lễ bây giờ nó ra sao. Đối với ta có khó chi nào, dù lên bán nhãn hay vào thám khoa. Bây giờ ngươi phải biết ta là Trạng Nguyên, hãy khá khăn ngôn chờ nói năng tì tiện. Chắc nhà ngươi còn quên một chuyện,
cho ta ăn miếng cơm hầm cà theo. Vậy còn tỏ gan lắm điều đừng điều, ta không muốn nghe thêm những lời im dịu. Hỏi cái thằng giọng ơn bạc nghĩa, đồ phản bội như mày không đáng được làm quan. Còn ai đứng sau mà gác người bánh khánh, ta nghe lần lần khắp cả thân mình. Người mau trần tình cho ta được biết, thì ta điên tiếc mi sẽ mạng dòng. Thật đáng thất thai, lũ bệnh ta kẻ thô lỗ bất tài, lại quan các em đã bao ngày. Anh quỳ xuống đây lại em ba lại, cái nghĩa kim bằng có một không hai. Còn ngại đối với cháu Long hiền mũi, anh cũng xin có lời tạ tội. Không hiểu cõi nguồn làm khổ cho em. Em là non cao sừng sừng giữa trời, anh như hạt sỏi nằm rời dưới